Chào tất cả các bác nhé. Hôm nay em lại có mấy cái máy thanh lý. Nói chung là mấy cái máy khoan pin nó mình thanh lý giá rẻ cho các bác về bán lại. Cái này thì pin của nó sẽ bị yếu nhá. Pin của nó sẽ bị yếu, các bác về có thể mình đóng lại pin rồi mình mới sử dụng hoặc mình bán lại cho khách nhé. Cái này em thanh lý thôi nhá. Cho nên là em không có thời gian để đóng pin. Đây, nói chung là máy thì nó cũng tầm 90%, nhưng pin thì nó yếu. Nói chung là có cục nọ cục kia tùy theo bộ, nhưng mà nói trước là cục pin của nó yếu nhá. Mình nhà về mình xài nó chỉ được ít thôi chứ nó không sử dụng được lâu. Đây là một bộ này, em test một bộ trước. Đây là cái bộ này. Đó, nó chỉ chạy như vậy thôi. Đây là nói trước là các bác mua về thì các bác làm pin nhá. Này thì nó còn có 4 bộ thôi. Hôm nay soạn được ở 4 bộ này thôi. Được 4 bộ thì em sẽ review cho các bác xem. Đó, pin nó chỉ có chạy được mấy phút thì nó lại xuống. Vì nó không có đủ. Cái cell bên trong của nó bị tụt dung lượng, cho nên nó không có giữ được điện. Đây là cái đấy sạc. Thì cái này các bác về phải đóng pin. Đây còn những cái này. Bên kia nó về nó dán như thế nào thì vẫn vậy thôi. Cái này thì có pin nên có thể nó cầm hơn tí. Cái này là pin thì nó hơi cầm này. Này nó cầm nhưng mà cái máy của nó thì nó không được đẹp nhé. Cái máy nó hơi xấu, tại vì pin nó cầm thì cái máy nó sẽ xài nhiều, thì cái máy nó bị chảy, nó không đẹp. Còn mấy cái bộ kia thì pin của nó yếu cho nên là nó không có xài được, nên máy của nó rất là mới. Với cái bộ này thì được cái pin nó còn cầm được, nhưng mà cái máy của nó thì không được đẹp. Thì nó còn có 4 bộ như thế này, thì các bác nào lấy bộ nào hoặc là lấy hết gì đó thì cứ báo em. Giá thì cứ bình quân là 700.000 một bộ. Khoan pin giá rẻ thì nó có 700.000 một bộ các bác nhé. 700.000 một bộ. Cái này nó là 4 bộ thì bác nào lấy hết cũng được, hoặc là các bác lấy mấy bộ nào trong đó thì báo nha. Thì bây giờ em sẽ kiếm một cái bộ khác em review cho các bác xem. Và đây là cái bộ thứ hai nha các bác nhá. Bộ thứ hai là cái bộ guộc zone 24V. Cái này là cái máy này thì nó hơi khỏe, 24V. Này thì nó có 3 chế độ khoan bắn vít và khoan tường. Đó. Cái này cấp độ bắn vít trượt của nó thì được 20 năm cấp trượt, và 2 cấp độ nhanh chậm. – 24V. Cái này là thì đi kèm với 2 pin, 1 sạc. Đây là cái đế sạc của nó.
34V thì nó là mạnh, rất là mạnh đó. Thì cái đầu khoan này, cái đầu khoan của nó là đầu 13 ly, có 3 chế độ. Đây là cái 25 cấp trượt. Thì bác nào có nhu cầu về cái bộ guộc rôn này thì cứ vui lòng liên hệ nhé. Thì giá của cái bộ guộc rôn này là 1,8 triệu một bộ, 1,8 triệu một bộ. Thì bác nào có nhu cầu thì cứ vui lòng liên hệ cho số điện thoại 0922 400 500. Và bây giờ em sẽ review cho các bác xem tiếp một bộ nữa. Vâng, và đây em sẽ giới thiệu các bác tiếp một cái bộ nữa này. Cái bộ gồm của nó là máy mài, máy cắt rung và máy chà nhám tròn bằng pin, và một cái máy bắn vít. Đây là cái máy khoan. Đi theo máy thì pin 3.0. Đây thì các bác lại thêm, đây là một cục sạc nhanh này, một đế sạc nhanh, và cái này là máy mài này, máy cắt rung này. Và đây là cái máy chà nhám tròn. Và đi theo máy của nó thì gồm một pin 3 chấm này và một máy khoan. Máy khoan thì nó sẽ có 18 cấp trượt và 1 cấp khoan, và 2 chế độ nhanh chậm, cấp trượt nhanh chậm. Và đây là cái máy bắn vít. Cái mã của máy bắn vít này là BXIDS 300. Máy sản xuất 2018. Cái mô men xoáy của nó là 150 Newton. Đầu khoan 6D35. Cái đầu lục giác 6D35. Quay của nó từ 2300 đến 2900. Thì đây là một cái bộ combo. Nó sẽ gồm 5 máy và 2 pin, 1 sạc. Nó gồm 2 pin, 2 máy. Một bộ hai máy và 2 pin. Đi kèm thêm của nó là thêm 3 máy, một máy chà nhám, một máy cắt rung, một máy mài và một đế sạc nhanh. Cái này em gọi cái này là 7-8 món. Cái này thì em gọi là 8 món nhé, đếm cứ tính món là 8 món. Thì các bác món thì các bác có thể tính bình quân ra là có 500.000 một món thôi. 500.000 một món, 5840. Ví dụ như cái đế sạc 500, cái máy mài 500, cái cắt rung 500, cái chà nhám 500, cái thân máy bắn vít 500, cục pin 500, cái máy khoan 500, cục pin 3.0 cũng có 500. 5840, 4 triệu. Đó, các bác tính 500.000 một món thôi là 4 triệu rồi. Nhưng hôm nay em sẽ bán dưới 4 triệu các bác nhé. Cái bộ này bác nào lấy thì em để các bác 3,8 triệu, 3,8 triệu. 8 món thì các bác chia ra chỉ có 500.000 một món thôi. Chứ hôm nay bán là 3,8 triệu.
3,8 triệu bộ này. Thì bác nào có nhu cầu thì cứ vui lòng liên hệ theo số điện thoại 0922 400 500. Và xin chào và hẹn gặp lại các bác trong những video tiếp theo. Và xin chào và hẹn gặp lại nha.